góc không bị đông máu chết không làm gì được. Thế là từ thành phố Nam Định đã kiểu là không qua khỏi tất cả các con rồi. Cái đường nó rộng sao mày đánh lái mày thích đối đầu à? Mày thích đối đầu Không, em tưởng anh rẽ theo bên này, anh vào cây xăng em có biết đâu. Nhìn mày cái cớ đường rộng anh tạo đất. Tại vì cũng có xe máy họ đi đây em đối đầu mày là ai, mày ở xã nào? em ở gần đây đâu có vấn đề gì đây đâu. như sau em cẩn thận nhá. Vâng. Đi con đất nhá. Vâng, nhưng mà có các anh đi xe máy đâu. Anh kéo đứt tay đường này thì rồi đi không? Vâng, đi. vâng. Em nhá. Vâng, đi. Anh có thể nhấc tay ra. Cảm ơn anh ạ. Bớt nào nhá.